Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Vậy là tập 170 Black Clover đã lên sóng và tạm thời kết thúc series anime này. Thời gian ấn định khởi chiếu vẫn chưa được nhà sản xuất công bố. Vậy nên anh em nào muốn tiếp tục theo dõi diễn biến Black Clover có thể vào đọc manga từ chap 273 trở đi nhé. Và trong khoảng thời gian gần đây, manga Black Clover cũng đang đến giai đoạn cao trào khi fan hâm mộ đang cực kỳ chú ý đến cái tên Lucifergus. Theo Grant Greenmore, cuốn sách mô tả về một số con quỷ cũng như các nghi thức triệu hồi, thì Lucifergus là con quỷ phụ trách quản lý địa ngục dưới trướng của Lucifer. Và trong một vài tài liệu ở phương Tây, Lucifergus còn được cho là kẻ cai trị quả cầu Starien, nơi giáp tầng cuối cùng của Khaliphot. Ngoài ra, theo tiếng Latin, Lucifergus còn có nghĩa là kẻ chạy trốn ánh sáng, và nó có phần khá tương đồng với câu chuyện về quá khứ của Notch, một kẻ cũng từng chạy trốn khỏi ánh sáng của em trai mình. Đó là những thông tin ngoài lề khá thú vị về Lucifergus. Và trong video ngày hôm nay, hãy cùng chúng ta tìm hiểu về hệ thống ác ma của thế giới Minh Phủ, để qua đó trả lời câu hỏi Libe là ác ma thuộc đẳng cấp nào. Ngoài ra, đã bao giờ anh em tự hỏi vì sao Notch lại căm ghét Yami đến vậy? Hãy cùng nhau tìm hiểu nhé. Và nếu anh em nào có nhu cầu mua phụ kiện điện thoại như tai nghe, ốp lưng, cáp sạc các thứ, thì đừng quên ghé qua ủng hộ shop phụ kiện điện thoại của Anime Wiki. Giá cước học sinh nhưng chất lượng thì bao phụ huynh đó nhé. Link shop ở phần bình luận và mô tả đó nha anh em. Như chúng ta đã biết ở những khung hình đầu của chương 287, khi đang bị treo lơ lửng trên các cọc băng và lửa, Notch đã nói rằng sức mạnh của lũ ác ma cao cấp kia là quá lớn, và dù được sự hỗ trợ của 4 ác ma trung cấp nhưng anh còn không chạm nổi vào người của chúng. Để giải quyết tình hình, như một phương án cuối cùng, Notch đã quyết định hợp thể chú mèo Plumade và gà trống Wagner để tạo ra trạng thái Carlos Felix. Với nó, Notch có thể thực hiện một ma pháp tác động được lên lũ ác ma cao cấp, và đáng chú ý hơn là trạng thái này có 4 sừng. Ở Minh Phủ, từ khi sinh ra, các ác ma đã được mặc định cấp độ và không thể thay đổi nó trong suốt phần đời còn lại. Thế nên việc Notch kết hợp hai ác ma trung cấp để đối trở lại ác ma cao cấp có thể hiểu như là cách đang nâng cấp ác ma vậy. Nói cách khác, trung cấp sẽ tiệm cận được sức mạnh của ác ma cao cấp, và cũng từ đó chúng ta có thể hình dung ra các cấp bậc ác ma được chia trong Minh Phủ một cách rõ ràng hơn. Trong cả anime và manga Black Clover thì đến thời điểm này chúng ta biết được có 4 loại ác ma. Đầu tiên là ác ma hạ cấp, sở hữu sức mạnh vượt trội hơn người thường, thậm chí có thể gây nguy hiểm cho những pháp sư được đào tạo như quân cách mạng của Space. Lũ ác ma này có ngoại hình giống với đám trung cấp, nhưng chúng dường như không có khả năng giao tiếp, không có trí thông minh và chỉ hành động theo bản năng mà thôi. Bù lại những điều đó thì số lượng của chúng cực kỳ đông đảo. Với phương châm trâu đánh lâu cũng chết, số lượng của chúng nhiều đến mức có thể khiến Salamander của Fuegoleon khạc muốn chảy máu cả cổ họng. Tuy vậy, ác ma hạ cấp được đánh giá không phải là mối đe dọa của nhân loại. Tiếp theo là ác ma trung cấp, số lượng ít hơn và mạnh hơn đám hạ cấp. Chúng được Torat nhận định là sẽ khó khăn hơn để tiêu diệt và sẽ là vấn đề với những pháp sư dưới bậc 1. Ác ma trung cấp có trí thông minh, có khả năng giao tiếp, thế nên để hạ gục nhóm này tốn khá nhiều sức lực. Chúng ta cũng từng thấy lúc dùng ma pháp tối thượng để hạ gục 4 con ác ma trung cấp trong nháy mắt, thế nên có thể nhận định đám ác ma trung cấp này vẫn chưa mạnh bằng pháp sư bậc 1. Dù vậy, ở thời điểm 18 tuổi, Notch đã thuần phục được 4 con trung cấp, chừng đó đã đủ để chứng tỏ tài năng thiên bẩm của đoàn phó này rồi. Ngoài ra, những ác ma trung cấp khi khế ước với con người không mang đến ma pháp thứ hai cho chủ nhân. Chúng ta có thể liên tưởng đến trường hợp 4 ác ma của Notch, chúng đơn thuần chỉ mang đến những hiệu ứng cường hóa thêm ma pháp cho anh mà thôi. Bên cạnh đó, từ lâu chúng ta đã biết ác ma có thể liên kết với con người thông qua thứ được gọi là khế ước, và người được liên kết gọi là ám chủ. Khi ác ma và con người hợp nhất với nhau, chúng sẽ tạo ra trạng thái đồng hóa, gia tăng sức mạnh lên rất nhiều. Cho đến thời điểm này của series, có 2 cách để thực hiện khế ước với ác ma, đó là cấm thuật Tùng Ma Nghi, và cách còn lại là thông qua phương thức bí ẩn của Hắc Tam. Với Tùng Ma Nghi, con người có thể thu phục hoàn toàn được ác ma, bắt chúng phải tuân theo mệnh lệnh của mình. Thậm chí các ác ma còn có thể xuất hiện ra bên ngoài dưới hình dạng chibi cực kỳ dễ thương. Nghi thức này có một hạn chế, đó là phải mạo hiểm tính mạng để chiến đấu tay đôi với ác ma. Cũng vì vậy mà rất khó để thu phục được những ác ma cấp cao với sức mạnh to lớn. Tuy nhiên, khi sử dụng Tùng Ma Nghi khế ước thành công, ám chủ có thể khai thác được 100% sức mạnh của ác ma đó. Còn với hình thức của Hắc Tam thì chúng có thể khế ước được những ác ma cao cấp, nhưng không phải là thu phục mà dường như chỉ đơn thuần là hợp tác với nhau. Có thể hiểu theo cách khác chính là lợi dụng lẫn nhau. Và phương thức bí ẩn này còn có một hạn chế, đó là ám chủ không thể khai thác được 100% sức mạnh ác ma vì rào cản giữa hai thế giới khác nhau. Và rào cản này chỉ có thể được gỡ bỏ khi cánh cổng Minh Phủ được mở. Thế nên có thể nhận định bằng cách này hay cách khác thì vẫn có những hạn chế và ưu điểm riêng của từng cách thức. Quay trở lại với hệ thống phân cấp ác ma của Black Clover,
Kế tiếp đám ác ma hạ cấp và trung cấp sẽ là ác ma cao cấp. Chúng cũng được chia ra thành nhiều loại khác nhau theo sức mạnh và vai trò. Hiện nay đã có 7 ác ma cao cấp xuất hiện trong series gồm Jackred với linh ngôn ma pháp, Magicula với nguyền ma pháp, ác ma của Genon với không gian ma pháp, tên ác ma từng ném Libe khỏi minh phủ, cặp đôi Nama Lilith và cuối cùng là Lucifergus. Trong 7 tên này lại được chia ra thành hai loại. Một loại sở hữu sức mạnh bá đạo, đó là nhóm của Magicula, Genon, Nama, Lilith và Jackred. Đám ác ma này chỉ có 2 sừng và trí thông minh vượt trội. Như Jackred có thể lên kế hoạch hồi sinh tới tận 500 năm sau. Ngoài ra chúng cũng cực kỳ máu chiến và tàn nhẫn. Tuy vậy, giống như Nox đã nhận định ở chương 280, Nama và Lilith lại ở đẳng cấp cao hơn so với Hắc Tam. Có nghĩa là trong đám này cũng có sự chênh lệch sức mạnh nhất định. Nhưng nhìn chung chúng đều sở hữu nguồn ma lực gần như vô tận. Sức mạnh thể chất và ma pháp đã vượt qua quy luật thông thường. Nhưng nguyên ma pháp của Magicula có thể nguyên rủa cả những tinh linh, hay đám Nama và Lilith đã biến đổi cơ thể thành ma pháp để vô hiệu hóa các đòn tấn công vật lý. Chưa hết, trong chương 287, chúng ta đã thấy chúng còn có thể đốt cháy hoặc đóng băng cả những thứ không có thực như ma pháp. Tiếp theo là ác ma cao cấp thứ hai, chính là dạng những chỉ huy côn đàn như trường hợp của Lucifergus và tên đã ném Libe khỏi minh phủ. Loại ác ma này có 4 sừng, có thể Tabata đã tạo thêm 2 chiếc sừng là để phân biệt vai trò đó của chúng. Ngoài ra, dù sức mạnh của loại này chưa được biết đến nhiều, cũng như chưa chắc đã mạnh hơn nhóm của Magicula, nhưng đám ác ma này hoạt động trực tiếp dưới quyền những kẻ thống trị của minh phủ, đó là ác ma tối cao. Và cấp bậc ác ma cuối cùng cũng như là cao nhất trong Black Clover chính là 3 ác ma tối cao nhất của minh phủ. Chúng lần lượt sở hữu sức mạnh của trọng lực, không gian và thời gian. Cho đến thời điểm hiện tại, chúng ta mới chỉ biết mặt của một trong 3 tên ác ma này, đó là Lucifer. Hắn có 4 sừng, 4 cánh và sở hữu sức mạnh được nhận định là có thể khiến con người bị diệt chủng. Việc 2 tên ác ma tối cao còn lại chưa xuất hiện đã khiến rất nhiều anh em đặt ra giả thuyết rằng Julius, người có năng lực điều khiển thời gian, chính là ám chủ của một ác ma tối cao. Điều này rất thú vị, bởi đối với Tabata thì những điều tưởng chừng vô lý thường rất hay xảy ra. Đặc biệt hơn, chúng ta đã nhiều lần tự hỏi vì sao Julius lại tập hợp cả William và Yami một cách trùng hợp đến thế. Ngoài ra thì gia tộc của Julius và nguồn gốc của ông từ đâu, tất cả vẫn hoàn toàn là bí ẩn. Tuy vậy, trong chương 243, Dante từng hỏi Lucifer về ác ma của Asta và nhận được câu trả lời là nếu là một ác ma cấp cao thì trên thế giới này chỉ có một mình Jackred, kẻ đã rời khỏi minh phủ. Điều đó cũng có nghĩa là ở thời điểm cách đây vài ngày thôi, Lucifer đã xác nhận ngoài Hắc Tam và Jackred thì không còn một ác ma cao cấp nào khác trên thế giới. Thế nên tớ nghĩ rằng giả thuyết trên là không chính xác. Quay trở lại vấn đề chính về cấp bậc ác ma của Libe, tớ nghĩ rằng cậu ta là một ác ma cao cấp. Thanh niên này có khả năng giao tiếp, có trí thông minh dù không được cao cho lắm. Chừng đó chưa thể chứng minh Libe là một ác ma cao cấp. Dựa vào hệ thống phân loại các ác ma như trên, chúng ta có thể nhận thấy với những ác ma trung cấp khi đồng hóa sẽ có 2 sừng, và khi 2 ác ma trung cấp kết hợp lại với nhau sẽ tạo ra trạng thái có sức mạnh ngang ngửa với một ác ma cao cấp 4 sừng. Bên cạnh đó, khi Hắc Tam đồng hóa 100% sức mạnh với những ác ma cao cấp trở lên, chúng cũng có 4 sừng. Nó tương đồng với trạng thái đồng hóa của Asta và Libe, phải không nào? Thế nên có thể dựa vào đó để xác định được cấp bậc của Libe là ác ma cao cấp. Vậy nếu Libe là một ác ma cao cấp thì tại sao trong chương 243 Lucifer lại nói rằng hắn không biết Libe là ai và ở nhân giới chỉ có một mình Jackred là ác ma cấp cao? Điều này liên quan đến Lysita, mẹ của Asta. Ở chương 268, thông qua hồi ức của Libe, chúng ta biết được Lucifer có khả năng cảm nhận được những ác ma cấp bậc thấp hơn mình, thậm chí còn có thể điều khiển cơ thể ác ma đó. Và để đối phó với năng lực này, Lysita đã dùng toàn bộ ma pháp của cô phong ấn Libe vào cuốn sách 5 lá. Cũng từ đó, thanh niên này nằm ngoài vùng phủ sóng của Lucifer. Chính việc không thể cảm nhận được Libe như vậy đã khiến Lucifer hoàn toàn không còn chút thông tin nào về ác ma cool và không thể xác định được cấp bậc của cậu. Dù sao đó vẫn là giả thuyết, nhưng cũng rất thú vị phải không nào? Tiếp theo chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu lý do vì sao Nox lại ghét Yami nhé anh em. Trong chương 287, sau khi Nox thất bại trong kỹ năng mạnh nhất của mình, anh không chỉ mất đi niềm hy vọng con người có thể chiến thắng ác ma, mà còn mất luôn cả Plumede và Wagner. Trong khoảnh khắc tuyệt vọng ấy, tượng trưng sẽ bỏ mạng thì Asta xuất hiện. Với trạng thái đồng hóa, não cơ đã chém đứt tay con ma thần một cách nhẹ nhàng. Đó cũng là điểm nhấn hoành tá tràng của chương truyện, hứa hẹn cho chúng ta một màn combat bùng nổ ở chương sau. Nhưng 287 còn một khoảnh khắc cực kỳ ý nghĩa. Nó liên quan đến mối quan hệ tương đồng một cách kỳ lạ của Nox và Yami. Hai người họ bằng tuổi nhau, đều 29 tuổi, đều có cá tính thích tự do, đều từng không có nơi để về, đều sở hữu ma pháp bất thường, đều thân thiết với Morgan và cũng từng rất thân với nhau. Chúng ta cũng từng nghĩ rằng Nox ghét Yami vì đoán chừng này liên quan đến cái chết của Morgan. Tuy nhiên Miden hoàn toàn không có lỗi trong chuyện này.
Thậm chí sau sự mất mát đó, để tưởng nhớ về Morgan, Yami đã bắt đầu hút thuốc. Vậy vì đâu mà Nash lại căm ghét Yami đến vậy? Nếu anh em để ý sẽ nhận thấy Tabata đã xây dựng Nash và Morgan như hai thái cực đối lập nhau, nhưng Yami và Nash lại là hai người rất giống nhau như một phiên bản vậy. Tuy nhiên Yami lại có được những thứ Nash hằng khao khát, đó là được chiến đấu, được bảo vệ thế giới cùng Morgan, vị trí mà đáng lý ra nó phải thuộc về Nash. Yami cũng đã đứng lên được từ cái chết của Morgan, để qua đó xây dựng riêng cho mình một quân đoàn đứng thứ hai vương quốc Clover. Còn Nash thì vẫn mãi đắm chìm trong quá khứ dằn vặt tội lỗi. Nói cách khác, Yami chính là minh chứng cho những lựa chọn đúng đắn của Nash. Hãy thử nghĩ về cảm giác một người giống y hệt mình về sức mạnh, tính cách, thậm chí xuất phát điểm còn thấp hơn cả mình, nhưng lại có thể làm được những thứ mà mình luôn khao khát. Chắc hẳn sẽ có chút đố kỵ và ghen ghét phải không nào? Đó là một trong những cách xây dựng nhân vật tuyệt vời của Tabata. Theo anh em thì sao? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần comment nhé. Còn bây giờ thì xin cảm ơn anh em đã lắng nghe đến giây phút này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sau của Anime Wiki.